Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ cùng các bạn tháo và sửa chữa những cái vỏ của cái máy giặt Sanyo bị mọt, những cái phần dưới chân lắp vào những cái bệ nhựa vừa rồi. Chúng ta nếu là đây là trường hợp hữu hữu, chúng ta có thể tự sửa chữa cho mình, không cần phải thợ. Với dụng cụ chỉ cần cái tô vít, kéo và mấy cái dụng cụ phụ trợ đơn giản, chúng ta có thể như là bắt cái vỏ máy giặt vào cái đế nhựa một cách vững chắc và máy giặt hoạt động an toàn, để chúng ta có thể không sử dụng nữa, nhưng chúng ta có thể cho một ai đó khi người ta cần dùng đến máy giặt, hoặc chúng ta vẫn tiếp tục sử dụng nhưng chúng ta được vứt đi phí đi khi nó chỉ hỏng có cái vỏ. Tất cả các bộ phận khác vẫn còn dùng tốt, chúng ta vứt phí đi như tạo ra những cái rác thải rất là nguy hiểm. Như vậy bãi rác, mặt đất, trái đất của chúng ta cũng không thể chứa được nhiều rác, nên chúng ta hạn chế việc thải rác ra ngoài môi trường sống để con cháu chúng ta có một môi trường sống xanh, sạch đẹp. Chúng ta đầu tháo ở đây màu nào, sau chúng ta lại đấu lại màu đấy để chúng ta tháo rải ra để rút cái dây điện, tháo hẳn cái rời nắp ra, tháo cái cụm này ra. Là mình nhớ hai dây thì phải đấu nó vào với nhau. Dây hồng với dây hồng, là một dây thì không sao. Như máy lạnh là cái máy giặt này chúng ta tiếp xúc với nước để chỗ ẩm, nên như này phần nước nó dốc ở đây, nó chảy theo kẽ này là nó rỉ.
Giờ chúng ta phải tháo cái cụm như là động cơ và cái lồng giặt ra ngoài. Tiền chúng ta tháo cái đường nước thải. Dưới cái lồng giặt này có cái bảo vệ của cái bu ly, quay bu ly cái dây cura. Chúng ta nghĩa là kê hòn gạch vào đây để cho nó đỡ cái lồng giặt, và chúng ta thao tác tháo ở bên trên, yên tâm không lo gì nó bị sập nữa. Nhầm các bạn ạ. Này, đây không phải tháo trên đấy mà tháo dưới này. Đây là cái bộ phận như là để cho như là giữ ổn định cho cái lồng này quay như là nó được êm, như kiểu lò xo xe máy này. Đấy, rút lên rút xuống. Đấy, thấy chưa? Một cái. Cái thứ hai, cái thứ ba, thứ tư kia thì chắc là bắt đầu khó đấy, nó nằm trong cái ví. Đấy. Nhưng mà không sao. Đó, nghe thứ ví hơi bí tí, vậy thì ta phải tháo kiểu gì đây, như vậy. Còn hai cái phía bên đằng trước của máy giặt chúng ta đành phải đặt nằm xuống và chúng ta tháo này. Đây là hai quả, hai cái gọi là giảm sóc tạo cân bằng cho cái lồng giặt. Nó đặt cái này thì chúng ta tháo dễ thôi. Rất đơn giản. Vậy là chúng ta đã tháo rời như là vỏ và cái đế của đấy, bỏ hết rồi. Giờ như là chúng ta phải đấy, bỏ hết là rồi gấp lại thêm một lớp để làm sao nó gắn vào cái đế nhựa này. Đứt hết phía trước đây, dùng các cái chốt này, chốt nhựa để như là giữ cái phần thân tủ, thân máy lạnh, máy giặt. Đây còn một số chốt này, số chốt vẫn còn. Đấy, bây giờ phải tháo chốt thôi. Chốt nhựa để tăng cường. Đây rồi cái vít chính là như thế, giữ cái vỏ đấy, là các vít chính giữ vỏ và thế, còn như vít nhựa là định vị. Đó là chúng ta nghiên cứu cái phần vỏ để tiến hành xử lý.
Đây các bạn, xin chào các bạn. Cái vỏ này nó đã hỏng rồi. Mục hết cả cái chỗ như là bám vào cái chân đế của máy giặt, nát hết rồi. Đây phía đằng trước thì như là không còn cái nào. Đây là những cái lỗ để như là lắp vào cái đế của máy giặt, lỗ định vị, lỗ bắt vít, lỗ bắt vít này, lỗ và các cái chốt định vị. Đấy. Các cái chốt định vị này, các cái lỗ bắt vít này. Đấy, lỗ bắt vít, chốt định vị. Đấy, bây giờ như là cái gì hết, hỏng hết này. Giờ thì cái chiều cao của cái này như là để chứa cái lọc giặt nó vẫn còn cao. Bây giờ tôi chọn cái giải pháp là cắt hết như cái chỗ rỉ này đi, cắt hết chỗ rỉ đi. Đấy, xong bẻ gập vào, để bẻ gập nó vào nha. Như vậy thì như là chúng ta vẫn có thể trên là treo lồng giặt một cách bình thường và không sợ như là chạm xuống cái chất, chạm đáy. Và nếu mà nó có chạm đáy thì chúng ta cũng không ngại, vì chúng ta như là có thể dùng một cái khung inox, dùng khung inox để kê cái đế này lên. Đó. Nên chúng ta cũng không ngại. Thế bây giờ như là chúng ta tiến hành như là kẻ và để nó lên và chuẩn cắt nha. Bắt đầu từ mời các bạn xem tiếp phần 2